Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Mình đang ở giữa trung tâm thành phố Madrid của Tây Ban Nha. Hôm nay mọi người nghe giọng mình hơi lạ đúng không? Tại vì mình bị đau họng rồi. Do qua bên đây thời tiết khá là lạnh. Bây giờ hiện tại là 9 giờ sáng nhưng mà vẫn còn đang khoảng tầm 3-4 độ C, khá là lạnh và mình hơi chủ quan về cái việc giữ lạnh nên thành ra cái giọng của mình đã bị khan tiếng rồi, mình bị viêm họng. Thì 9 giờ sáng như các bạn có thể nhìn thấy nè, khắp các con phố đều rất là vắng người. Tại vì người dân ở đây họ có thói quen ngủ khá là muộn và họ dậy để sinh hoạt rất là trễ. Hôm nay là thứ Bảy. Đấy. Bây giờ lịch trình ngày hôm nay của mình là sẽ đi ra phố Thơ, xong rồi ra quảng trường Son, rồi ra quảng trường Chính, rồi sẽ đi đến cung điện ngắm hoàng hôn. Đấy, lịch trình cơ bản là vậy. Nhưng mà trên cái quãng đường đi mình sẽ có thể ghé những cái hàng quán, những cái nơi bán đồ ăn khác nữa. Mọi người đi cùng mình nha. Bây giờ sẽ thẳng tiến phố Thơ phía trước mặt. Thật sự các bạn mà qua đây tầm khoảng 3-4 giờ thì những cái cửa hàng này vẫn đôi khi họ vẫn còn khách ở trong đó. 3-4 giờ, 4 giờ sáng mới đóng cửa. Thành ra là ban ngày thì tới nhiều khi 10 giờ 11 giờ họ mới bắt đầu mở cửa lại. Và ở đây người ta cũng có thói quen ăn sáng, ăn trưa rất là trễ. 2 giờ chiều mới là thời gian mọi người ăn trưa. Gọi là phố Thơ vì các bạn nhìn thấy nè. Ở trên con đường này người ta sẽ để những cái câu thơ của những cái nhà thơ, nhà văn nổi tiếng. Mình không hiểu được tiếng Tây Ban Nha nên thật sự mình không hiểu câu thơ này đang viết gì nữa. Để xem, không biết thật sự. Đấy. Hai bên đường là ở bên kia có một cái hai hàng đào. Con đường này khá là dốc cho nên mình đang cảm giác giống như đang rất là nhớ Đà Lạt. Không khí đang se lạnh nữa nè, tầm 5-6 độ. Lạnh hơn Đà Lạt chứ. Đấy, các bạn thấy không? Các cái con hẻm ở đây kiến trúc rất là đẹp. Bạn nào mà thích chụp hình qua đây, góc nào chụp cũng đẹp hết. Và phía trên mình nè là hai cái hàng hoa đào. Nhưng mà bây giờ nó đã tàn hết rồi. Phải qua đây đúng cái mùa hoa đào nở thì sẽ đẹp hơn. Các bạn ơi, mình đã phát hiện ra có một con chim bồ câu nó còn mập hơn con chim bồ câu ở trên Đà Nẵng mình nhìn thấy nữa. Đây có chiếc xe tải chạy qua này nó không biết bay luôn. Chào em. Ôi sao nó tròn à. Em này đã phá kỷ lục mập của em chim ở bên chỗ cái rừng tre trúc mà mình gặp ở bên Đà Lạt đó. Ủa lộn, Đà Nẵng, xin lỗi, mình cứ nhầm hoài. Thấy rõ ràng là nó bị mập chứ không phải là vì cái giống chim đâu. Tại vì con chim bên đây nó ốm nhách mà. Còn con bên đây nó giống như là bị béo phì không thể bay được vậy đó. Chỉ toàn đi bộ thôi. À, phía bên kia là một cái bảo tàng hamon. Mình sẽ vào trong đó để mà mua một ít hamon và ăn sáng với bánh mì và dầu ô liu. Ở đây họ có tới 2-3 chi nhánh lận. Các bạn đi dọc cái khu phố cổ của Madrid thì sẽ gặp cái thương hiệu này. Và họ chuyên về các cái loại hamon. Hamon thì các bạn đã được nghe mình nhắc đến rất là nhiều lần trong cái chuyến đi Tây Ban Nha cùng với Hiệp hội Rovacuno rồi. Và họ cũng đãi mình ăn rất là nhiều loại hamon từ đắt tiền nhất cho tới loại bình dân nhất. Thì trong đây cũng vậy, họ sẽ bán rất là nhiều loại. Ở đây có là 29 euro 1 kg này, 85 euro 1 kg, 125 euro 1 kg, 150 euro 1 kg, 150 euro thì sẽ tầm khoảng đâu đó 4 triệu rưỡi tiền Việt Nam mình 1 kg. Và giá cả đây là nó đang ở mức độ là trung bình đó. Còn có những loại hamon nó cao lên tới khoảng cả chục triệu, mấy chục triệu 1 kg cũng có. Tại vì cái này càng để lâu thì nó càng có giá trị cao. Và khi mà họ dùng cái loại lợn móng đen á và nó được ăn cái quả sồi thì giá trị nó càng cao hơn nữa. Mình có kêu một ổ bánh mì dồn hamon ở đây. Ở phía trong thì họ dồn cho mình vài lát hamon và kẹp vào trong bánh mì rất là đơn giản thôi. Thường bạn nào mà ăn cheese thì họ sẽ có thể dồn thêm một ít cheese hoặc là một ít cà chua salad gì đó tùy vào cái mà mình gọi. Hamon thông thường mọi người ăn thì có thể sẽ dùng cái tay để mà mân mê trong bàn tay và ăn không, với lại một ít bánh mì. Còn ở đây họ đã dồn vào trong như vậy thì mình chỉ cần kẹp lại và ăn thôi. Bây giờ mình sẽ cầm cái này đi ăn luôn. Bây giờ thì mọi người bắt đầu vào đây để mà ăn sáng rất là đông rồi. Thông thường sẽ kêu một cái phần bánh mì dồn hamon hoặc là một cái dĩa hamon riêng và ăn chung với bánh mì chấm một ít ô liu. Thì mình sẽ kêu cái phần dồn vào như vậy ăn cho nó dễ. Để mình đi ra ngoài nói chuyện cho dễ, trong đây đông quá. Không biết là cầm bánh mì ăn ngoài đường ở Madrid thì có kỳ cục lắm không?
nó sẽ hơi mặn, hơi chát một xíu và nó kiểu có cái mùi hơi hơi lên men nhẹ, có cái vị hơi hơi chua nhẹ nữa. Hamon được xem là một trong những cái đặc sản đầu tiên mà các bạn phải thử khi mà đến Tây Ban Nha, tại vì nói sao ta, có một cái truyền thuyết như vậy nè, là có một con heo nó bị rớt vào trong cái hồ muối hoặc là cái bể muối gì đó mình không nhớ rõ. Nhưng mà khi mà người ta vớt con heo đó lên thì người ta nướng ăn thử thì cái thịt nó vẫn rất là thơm và ngon và nó có mùi vị đặc trưng. Từ đó về sau cái người ta mới bắt đầu là nhận ra cái điều đó và làm thử cái thịt heo muối Hamon này. Thường thì người ta sẽ lấy cái đùi sau của con lợn, đùi sau của con heo ít nhất phải là khoảng tầm 10 kg và người ta sẽ lọc bớt da đi và ướp muối. Thường thì chỉ cần ướp với muối thôi, sau đó là họ sẽ bảo quản trong nhiệt độ khoảng tầm từ 3 đến 6 độ C trong thời gian rất là dài, nhiều khi có đến cả hàng năm trời. Muối càng lâu thì cái giá trị của nó sẽ càng tăng lên, cũng như là khi mà phụ thuộc vào cái giống lợn nữa và cái cách nuôi con lợn nữa. Sao lúc mình nói lợn, lúc mình nói heo như vậy? Mọi người thông cảm với mình xíu nha. Thì cái con loại mà lợn đen á thì họ có thể cho nó ăn cả hạt sồi, hạt ô liu và họ chăn thả trên cánh đồng rộng lớn thì giá nó sẽ rất là cao, tại vì nó sẽ cho ra cái hương vị thịt ngon hơn so với con heo bình thường. Đấy, mình lại lúc lợn lúc heo rồi. Giờ thì mình sẽ ăn hết ổ bánh mì Hamon của mình, xong rồi đi ra quảng trường Son để mà tham quan. Phía trước mình đây là quảng trường Son, một trong những quảng trường nổi tiếng nhất Madrid. Và xung quanh đây các bạn có thể nhìn thấy là có khoảng 10 con đường kết nối vào trong cái quảng trường này. Đây, 1 nè, 2 nè. Có khoảng tầm 10 con đường như vậy và nó sẽ hội tụ vào trong một điểm. Đây giống như là tòa thị chính của thành phố vậy đó. Và phía bên đây các bạn có thể thấy là có tượng của vua Carlos đệ Tam. Ông là một trong những vị vua được kính trọng nhất trong lịch sử của Madrid. Tại vì ông đã góp phần đưa Madrid trở thành một trong những thành phố hiện đại vào tầm khoảng thế kỷ thứ 18. Ui trời ơi, hôm nay trời của Madrid xấu quá. Ôi, mấy con chim bồ câu. Ôi, lạnh quá, lạnh quá. Ở phía bên đó sẽ có một cái cột mốc số 0 của thành phố Madrid. Tí xíu mình sẽ qua đó để mà quay cho các bạn xem. Và mình sẽ đặt chân vào trong đó để mà chụp hình lại. Wow, mấy người này đang biểu diễn này. Làm giả tượng đồng á, y chang như tượng thật vậy đó. Đấy. Hôm nay khá là tiếc vì thành phố Madrid khá là nhiều mây. Các bạn thể thấy trên trời rất là xấu. Cái bữa đầu tiên mà mình đến với lại Tây Ban Nha Madrid á, trời rất là trong và đẹp. Để mình sẽ phát cái đoạn clip đó mà mình quay lại cho bạn xem ngay bây giờ. Các bạn sẽ thấy là trời trong xanh và nắng rất là đẹp. Tiếc quá, hôm nay mình lại có thời gian rảnh đi một vòng thành phố Madrid mà trời lại xấu như vậy. Thành ra quay cái gì nó cũng kiểu u ám và hơi buồn xíu. Mọi người cũng thông cảm nha. Mình sẽ cố gắng cười thiệt là nhiều để cho cái clip này nó vui hơn. Mình ôi, con ngựa này được thắt bím trên đầu nè. Ôi dễ thương quá. Mấy cái anh mà đang cưỡi ngựa đó là cảnh sát khu vực đó, có mang theo cả súng và roi điện. Nhưng mà điều đặc biệt là di chuyển bằng ngựa, dễ thương ha. Phía đó là cột mốc số 0 mà mọi người rất là hay chụp hình. Thông thường mọi người sẽ đặt một bàn chân vào trong này. Đây là kiểu chụp hình rất là phổ biến ở cái cột mốc số 0. Mà tại vì cũng đâu chụp được kiểu khác đâu, chụp ở trên, chụp ngang thì đâu có nhìn thấy được cái cột mốc. Mình cũng sẽ lại để chụp chung với cột mốc số 0 một tấm. Mình cũng vừa chụp một tấm hình ở đó. Bây giờ thì mình sẽ lại đi qua hướng bên phía trước mặt để mà đến một cái quảng trường khác nữa. Ở những cái thành phố ở châu Âu thông thường các bạn sẽ thấy rất là nhiều quảng trường và quảng trường là nơi để mọi người tụ họp lại với nhau và là nơi kết nối các con đường lại với nhau. Bây giờ mình sẽ đi lại phía trước, sẽ qua một cái quảng trường nữa là quảng trường lớn, một quảng trường cổ hơn. Và trên đường đi thì mình sẽ đi qua những cái con phố và có rất là nhiều cửa hàng bán đồ ăn uống. Mình sẽ quay lại cho các bạn xem. Điển hình là phía trước mặt mình đây có một cửa hàng bán bánh rất là lâu đời rồi. Đó là cửa hàng bán bánh ngọt từ năm 1894, có nghĩa là tầm khoảng 120, 130 năm gì rồi. Một trong những cái cửa hàng bán bánh ngọt lâu đời nhất ở Madrid.
Giờ mình sẽ đi qua đường đó. Đấy, mọi người thấy là tên của họ ở đây và họ có để cái chữ nè, thành lập từ năm 1894, là 120 mấy năm rồi. Ở bên ngoài họ đang trưng bày rất là nhiều loại bánh ngọt ở đây. Wow, đúng là kiểu thiên đường bánh ngọt luôn. Nhìn cái trái dâu này nó mọng nước hấp dẫn, họ đã phủ một lớp mật ong hay là ôi trời, mình lạnh quá ho rồi. Đi qua bên kia nữa, có rất là nhiều chỗ mà họ trưng bày bên đây. Đây là những cái bánh kiểu trứng phục sinh. Bên đây là các loại bánh mì, bánh nướng. Wow, mình sẽ đi vào trong cửa hàng để mà mua một cái bánh nhỏ nhỏ. Sorry. Wow, rất là đông người trong đây và trong đây rất là ấm nha. Wow. Giá bánh cũng không mắc lắm đâu, tầm khoảng 1 tới 2 euro một cái bánh. Họ có để giá bên ngoài. Thì các bạn muốn ăn bánh nào thì cứ chỉ và họ sẽ lấy giúp cho mình thôi. Mình sẽ mua một ít bánh quy ở đây để mà mang về khách sạn, tối có đói thì mang ra ăn. Ở đây họ bán theo ký nè. Đây là 24 euro một ký, 24 euro một ký. Trung bình là khoảng 24 euro một ký. Và 1/4 ký là 6 euro. Bên đây đặc biệt là 38 euro một ký. Họ có niêm yết giá rất là rõ ràng. Bánh mấy cái loại bánh ở đây mình thấy giá rất là rẻ, kiểu như là rẻ so với mặt bằng chung ở Madrid á. Và nếu mà bạn nào thích bánh ngọt thì đây đúng nghĩa là một thiên đường bánh ngọt luôn á. Bên kia còn có cả quầy bán cà phê, espresso, các loại cà phê, nước uống, trà nóng. Các bạn có thể mua bánh và đi lên trên lầu bên đây. Ở đây có ghi là các bạn muốn lên trên lầu thì phải bốc một cái số thứ tự. Và khi nào mà đến số thứ tự của mình mới có thể mua bánh lên lầu được. Tại vì chỗ ngồi trên lầu có giới hạn á, cho nên phải xếp hàng để mà được lên lầu. Mình sẽ không lên lầu đâu, tại vì mình sẽ đi vòng vòng ngoài đường vui hơn. Mình vừa mới mua một ít bánh từ cái cửa hàng 100 mấy mươi năm tuổi kia để tối về khách sạn có gì đó thì lấy ra ăn. Bây giờ mình sẽ đi hẳn lại phía trước khu vực quảng trường lớn và khu vực phố cổ thành phố Madrid á, để mà tham quan thêm. Ở đó còn có cả những cửa hàng tới 300 năm tuổi. Các bạn tưởng tượng một cái nhà hàng mà 300 năm tuổi qua rất là nhiều thế hệ và có thể giữ vững được chất lượng và phục vụ đến bây giờ, nó là điều rất là đặc biệt. Và đó là một trong những cái nhà hàng mà kiểu như là lâu đời nhất thế giới luôn. Có cả những tiệm cắt tóc 100 mấy mươi năm tuổi nữa. Đến đó đây rồi mình sẽ quay lại chia sẻ chung với mọi người. Ôi, vẫn còn lạnh lắm mà mặt trời vẫn chưa lên. Bây giờ là 11 giờ mấy, 12 giờ rồi đó. Mọi người ở đây rất là thân thiện luôn á. Đây chính là quảng trường chính. Wow. Ở đây thì có rất là nhiều quán cà phê ngoài trời. Các bạn có thể ngồi ở ngoài này để mà ngắm nhìn mọi người đi qua đi lại. Xung quanh là hàng loạt cái kiến trúc rất là cổ. Thành phố Madrid còn được mệnh danh là một trong những thành phố mang kiến trúc trung cổ. Mấy cái này để cho mình đứng vào để chụp hình nè. Các bạn nên để ý nha, những cái ông mà da đen đang bán đồ ở đằng kia đó, đừng bao giờ lại đó mua hết. Tại vì mình không biết nữa, nhưng mà mình cảm thấy mấy người đó không có được ấy cho lắm. Đã có rất là nhiều phốt bị lừa đảo hoặc là bị mấy ông này làm khó làm dễ. Cho nên tốt nhất mình là nước lã cái thì không nên đến đây mua. Có một cái chợ trời gần đây, nếu mà các bạn muốn mua đồ thì có thể đến chợ trời đó, thì nó nhiều gian hàng thì nó sẽ an toàn hơn. Bức tranh ở trên những cái vách kìa. Wow. Để mình zoom lại gần hơn một chút nữa. Wow. Đây được gọi là quảng trường lớn hoặc là quảng trường trung tâm cũng là nó. Ui,
Có một cái ông kia ông đang đi đến này. Dễ thương quá. Oh. I cannot understand. Hola. Hola. Hola là tiếng chào của người Tây Ban Nha. Yeah. Mấy bạn cẩn thận mấy cái con mini nhân cũng như là mấy cái người mà đang đứng cái mấy ông mà kiểu làm như mất đầu á. Nếu mà các bạn mà mấy ông hỏi kêu là muốn chụp hình hay không mà đến chụp hình thì sẽ mất 1 cho tới 2 euro cho một lần chụp, nên để ý kỹ cái chuyện đó. Nếu mà bạn nào có nhu cầu chụp thì có thể bỏ tiền để chụp, còn nếu không thì đừng nên chụp trước khi hỏi giá cả. Và định nói gì quên nữa là đúng rồi, đồ đạc ở đây thì các bạn nên giữ kỹ. Thường thì có thể là mang theo một cái túi nhỏ để cột chéo phía trước, hoặc là nên bỏ vào bóp ví nên bỏ vào túi phía trước, đừng có nên để phía sau hoặc là đeo rồi đặt lung tung, tại vì ở đây nạn trộm cắp với lại đặt túi cũng rất là nhiều, và nó là một trong những cái thành phố mà có rất là nhiều người gọi là lừa đảo và trộm cắp. Bởi vậy ở châu Âu không phải cái gì cũng là tốt, nhưng mà ngược lại nó cũng có những cái mặt xấu, cho nên khi mà mình đến đây thì mình nên để ý những cái điều đó. Đây là tượng của đức vua Philippe đệ Tam, hay còn gọi là vua Philip đệ Tam, một người cũng đã có rất là nhiều công cho Tây Ban Nha, nhưng mà cũng có khá là nhiều tai tiếng khi mà ông nắm giữ triều đại của mình vào thế kỷ thứ 17. Mà thôi mình cũng không nói nhiều sâu vào quá. Sau một thời gian đi qua đi lại và đợi chờ thì nắng nó lên trở lại rồi các bạn ơi. Coi sau lưng mình nè, đấy, nắng rất là đẹp. Hồi nãy còn mây rất là xấu nha, nhưng mà chỉ có tích tắc khoảng tầm 15 phút thôi là bầu trời đã xanh trở lại. Đám mây vừa mới bay qua nè, wow, đã trả lại được bầu trời xanh mát của Madrid cho mình rồi. Đẹp quá, nắng lên đúng là không thể nào mà diễn tả được cái cảm giác lúc này. Ấm hơn hẳn, tay mình đã đỡ cống rồi nè. Đấy. Và bây giờ thì các bạn có thể nhìn thấy rõ những cái họa tiết hoa văn ở phía trên cái bức tường kia kìa, nhìn rất là đẹp. Ôi, ở trên đó có một cặp đang hôn nhau, mọi người đang hò hét cũng kìa. Dễ thương quá. Mình thấy người Tây Ban Nha rất là lãng mạn nha, họ có thể hôn nhau bất cứ lúc nào á. Thông thường mình đi mình thấy những cái cặp đôi họ nắm tay nhau đi trên đường và họ hôn nhau không có ngại bất cứ điều gì cả. Nãy trên kia có một cặp vừa hôn nhau xong. Với một điều nữa là người Tây Ban Nha họ cũng không cao hơn người Việt Nam mình là mấy đâu, họ cũng có chiều cao tương đương à. Đấy, nên mình cảm thấy rất là tự tin khi mà đi đến đây, cảm thấy giống như ai gió quá. Cảm thấy giống như đến đây mình cũng có vẻ cao so với mọi người. Bây giờ nắng lên rồi nên thời tiết rất là đẹp, cảm thấy tâm hồn phơi phới trở lại. Bây giờ mình chỉ ước sẽ có một cây kềm cắt khóa, và khi mình cắt những ổ khóa sau lưng mình sẽ không bị phạm pháp hay gì cả, thì lúc đó chắc là mình sẽ rất hạnh phúc. Các bạn có thấy những cái ổ khóa ở đây không? Họ còn gắn cả trái tim lên trên nữa. Cảm thấy bị tổn thương nghiêm trọng khi mà thấy cặp này cặp nọ họ mang ổ khóa tới họ gắn vào trong mấy cái chỗ này. Sau này mình mà được quyền làm thị trưởng hay cái chức nào đó ở một thị trấn nào đó, mình sẽ ra quy định bỏ tù tất cả những cặp tình nhân nào dám đem ổ khóa lên cầu hay lên cái móc nào đó để mà khóa. Các bạn thấy dọc những cái khu này có rất là nhiều nhà hàng bán các món tapas. Đây là một cửa hàng bán tapas. Tapas được gọi chung là tất cả những cái món ăn chơi. Này, cá cũng là tapas, hamon cũng là tapas, mực nướng cũng là, mực chiên giòn cũng là tapas, cá ancho cũng là tapas, hoặc là nấm gọi là tapas. Tất cả những món gì mà nhỏ nhỏ có thể dùng ở trong những cái tiệc đứng thì đều gọi chung là tapas hết. Và bên kia các bạn cũng có thể thấy là những cái nhà hàng cũng bán tapas. Ở đây nếu mà ăn ở nhà hàng ở bên đây có thể ngồi ở ngoài đường nhìn xe cộ mọi người đi qua đi lại cũng rất là thích. Các bạn thể thấy góc bên đấy, góc mà có sao quá không biết mọi người thấy rõ không? Đấy, cái góc này nè
là có bán một cái loại nấm nướng. Cái nấm nướng mà họ ghim vào trong cái tăm đó, và nướng với lại một ít dầu ô liu, ngon. Món này ăn chơi cũng ngon, tầm chiều chiều mà mình đói lại thì mình sẽ vào đây ăn. Thấy rất là nhiều người đang xếp hàng ở trong này rồi. Sau một hồi đấu tranh tư tưởng thì mình cũng đã vào đây để mà ăn món nấm nướng. Và ở trong kia đã full bàn rồi, không còn chỗ ngồi nữa nên mình sẽ đứng ở quầy bar bên này. Thông thường các bạn vào một quán ăn ở Tây Ban Nha thì lúc nào cũng sẽ thấy có một quầy bar phía trước. Tại vì người Tây Ban Nha có thói quen là sẽ uống cái gì đó hoặc là ăn chơi trước rồi mới vào ăn chính. Và các bạn để ý là lúc nào ở quầy bar cũng sẽ có một vài cái đùi salmon như vậy. Đấy. Và đây là cái bếp nấm nướng kìa. Các bạn thấy cái khay nấm nướng không? Họ sẽ nướng cái nấm đó lên. Và mình có kêu một phần nấm nướng đó rồi, tí xíu nữa họ sẽ mang ra. Cái xúc xích phía trên cái hamon đó là chorizo, một cái loại xúc xích cây cũng khá là nổi tiếng ở Tây Ban Nha. Thì chorizo là họ dùng cái ruột nó gần giống như lạp xưởng ở Việt Nam mình, nhưng mà nó sẽ có hơi cái vị chua chua, cộng với huyết, trộn thêm một ít bột ớt vào cho nó cay cay, và họ cũng để cho nó lên men, dùng để ăn khai vị rất là hợp. Và hôm bữa mình cũng đã có một cái clip ăn chorizo rồi, nếu bạn nào muốn xem thì mình sẽ để ở phía trên này cho các bạn có thể nhấp vào xem lại. Đây là cái phần nấm nướng của mình, có nấm mỡ này, xong rồi họ sẽ có một ít dầu ô liu và họ bỏ một xíu chorizo là cái xúc xích cây lúc nãy mình nói lên trên, và một ít cái loại rau thơm, và họ nướng lên thôi, rất là đơn giản nhưng mà nhìn rất là ngon. Khi mà ăn thì mình sẽ lấy tay banh hai cái nấm như vậy nè, thì cái cây này nó sẽ giữ cái nấm không bị rớt xuống, và ăn thôi. Cái nấm á rất là ngọt, và cái phần sốt ở trên họ sẽ làm hơi mặn một xíu, nhưng mà cái vị ngọt của nấm nó làm cho hai cái đó nó cân bằng lại. Nấm rất là giòn và họ nướng vừa chín tới, nó tỏa mùi thơm rất là thơm, và nó không có bị mềm cái nấm. Cộng với lại cái sốt nó có vị hơi chua chua nhẹ, nó kích thích vị giác nữa. Thêm cái phần chorizo ở trên hơi cay cay và khá là thơm nữa. Mình là một đứa rất thích ăn nấm cho nên món này là đúng khoái khẩu của mình rồi. Đây, banh nó ra như vậy. Có thơm mùi dầu ô liu trong đây nữa. Xong rồi sẽ lấy một ít bánh mì chấm vào trong cái phần nước sốt ở bên dưới. Cái nước sốt có một xíu vị chua, không biết là họ dùng giấm hay là dùng chanh nữa, cho nên nó hơi có vị chua chua nhẹ, kiểu như rất là kích thích vị giác á. Cái món này trước khi bạn ăn món chính á, bạn có thể ra đây ngồi kêu một cái ly bia, xong rồi kêu một dĩa nấm ra, xong rồi mọi người ngồi uống bia và ăn một ít nấm với nhau, xong rồi mới đi vào trong kia ăn món chính, kiểu rất là kích thích vị giác. Sau khi ăn xong phần nấm thì mình có kêu thêm một cái dĩa ớt pimento, ở tiếng Tây Ban Nha họ đọc như vậy á, mình phát âm không chuẩn cho lắm. Với lại một phần Sangria cocktail là một loại cocktail rất là phổ biến ở Tây Ban Nha. Họ dùng rượu vang nè, pha với lại một ít trái cây cắt nhỏ, rồi một xíu chất làm ngọt, một lượng rượu, một xíu rượu, ớt pimento, nướng hoặc là áp chảo với một ít dầu ô liu và rắc lên đây một xíu muối hột, rồi vậy thôi là ăn được. Nên vị của nó sẽ hơi béo béo dầu ô liu và thơm cái mùi ớt nướng. Mình không biết tại sao mình rất là thích cái mùi ớt nướng, và nó có cái vị đắng đắng nhẫn của cái phần hạt ớt nữa. Thi thoảng bạn ăn sẽ có những cái trái nó hơi tê lưỡi một xíu. Đó là cái lý do tại sao người ta thích ăn ớt này, tại vì sẽ có trái thì ngọt, trái thì tê lưỡi, có trái thì hơi cay, cho nên nó tạo nên sự bất ngờ trong lúc ăn. Bên Tây Ban Nha họ bảo là cay, chứ mình thấy thật sự nó chả cay tí nào, nó chỉ kiểu hơi the và tê lưỡi thôi. Very good. Xin chào Việt Nam. Chào Việt Nam. Ở Tây Ban Nha, ở Madrid thì cũng có một cái khu phố cổ giống như phố cổ Hà Nội vậy đó. Và mình đang đi ở trên con đường này gọi là phố dao kéo, phố hàng kéo, hàng dao gì đấy. Hồi xưa thì ở đây bán dao kéo, nhưng bây giờ thì xung quanh họ đã mọc lên rất là nhiều quán bán đồ ăn hay là những cửa hàng lưu niệm rồi. Bên đây là cửa hàng cắt tóc cổ nhất Madrid. Đây là tiệm hớt tóc thành lập năm 1900. Ở trong đó nó vẫn còn hoạt động đó mọi người. Và
Ở đây rất là nổi tiếng với việc cắt những cái kiểu tóc cổ điển. Bạn nào yêu thích mấy cái kiểu tóc cổ điển thì có thể vào trong này. Thường ở phía trước những cái cửa hàng mà kiểu cổ như vậy thì Tây Ban Nha họ sẽ cấp cho một cái biểu tượng. Đây, mình zoom lại. Biểu tượng này là biểu tượng cửa hàng, những cái cửa hàng cổ. Đây còn có ghi là từ năm 1900. Đấy, thì các bạn có thể nhìn xuống đây là những cửa hàng đã được công nhận là những cửa hàng cổ và hoạt động lâu đời. 1900 có nghĩa là tiệm hớt tóc này đã hớt được 117 năm rồi. Và gần ở đây là có một cái nhà hàng cổ nhất, một trong những nhà hàng cổ nhất thế giới, được thành lập năm 1700 mấy đó, là khoảng gần 300 năm tuổi. Đây, đạt kỷ lục Guinness thế giới về nhà hàng cổ nhất thế giới là nhà hàng Botín ở Madrid, Tây Ban Nha, được khánh thành vào năm 1725, là gần 300 năm. Đây còn có cả một cái mô hình của nhà hàng nữa nè. Ở trong đây nổi tiếng nhất là món heo sữa quay, ngon lắm. Mà bình thường các bạn phải đặt chỗ trước mới có chỗ ngồi. Ví dụ đi một mình như mình đó, mà muốn vào trong đây ngồi cũng sẽ hơi khó. Tại vì phải đặt bàn trước 2 tới 3 ngày. Đây là cái mô hình mini của nhà hàng nè. Wow. Mình sẽ vào thử xem coi họ có còn bàn hay không. Thường những cái nơi này phải đặt bàn trước. Đẹp quá. Như mấy bạn coi cái cửa là bằng gỗ kìa. Ở phía trước nhà hàng cũng sẽ có một cái viên gạch bằng đồng chứng nhận là nhà hàng cổ. Mình đã vào trong cái nhà hàng cổ nhất thế giới. Và mình mới vừa hỏi cái chú phục vụ ở đây, thì chú bảo là mình ngồi chờ một xíu. Tại vì mình đi một mình mà lại không có đặt bàn trước á, cho nên họ sẽ xếp bàn cho mình để mình có chỗ để mà ngồi. Rất là cảm giác rất là cổ xưa luôn. Các bạn hãy nhìn xung quanh nè. Mọi vật dụng, mọi trang trí trong nhà hàng đều rất là cổ. Thank you. Yeah. Wow. Ở trong đây nè có rất là nhiều heo sữa họ đã quay trong cái lò bằng than cổ điển luôn. Các bạn hãy nhìn những cái viên gạch ở phía trên nè. Wow. Và đây là cái món nổi tiếng nhất ở nhà hàng này, đã tồn tại 300 năm và qua rất là nhiều thế hệ rồi. Họ để trong những cái khay bằng gỗ sồi. Wow. Đang cảm giác giống như mình đang sống ở trong một cái thế kỷ khác vậy đó. Và họ sẽ đúc, đó là cái lò nướng truyền thống. Dạ. Ok. Mình sẽ đi theo anh này để mà có bài. Oh, thank you. Wow. Mình sẽ ngồi ở chỗ đây. Ấm quá. Rồi, các bạn có thể thấy ở trong đây họ bày trí rất là cổ điển. Mình thích mấy cái bình gốm họ treo trên đó ghê, rất là đẹp. Thực đơn ở đây thì trung bình sẽ tầm 10 euro cho tới 25, 30, thậm chí 100 euro một món. Wow. Mình sẽ kêu cái phần nổi tiếng nhất ở đây, đó là phần heo sữa quay, heo sữa nướng. Bình thường ví dụ các bạn mà ăn vào những giờ cao điểm như là tầm 1-2 giờ chiều, 1-2-3 giờ chiều hoặc là buổi tối thì phải đặt bàn trước 1 tới 2 ngày họ mới có bàn cho mình ngồi. Hôm nay là bây giờ là khoảng mới có 12 giờ thì mọi người ở đây vẫn chưa đi ăn trưa đâu. Mọi người ở đây tầm khoảng 2 giờ chiều mọi người mới đi ăn trưa, cho nên mình may mắn mình vào đây và mình có ngay bàn ăn. Và phía sau lưng mình đa phần là các bạn người châu Á, tại vì thường châu Á của mình nó đi ăn trưa rất là sớm, tầm 11-12 giờ đã đói rồi.
cho nên trong nhà hàng bây giờ đa phần là khách châu Á thôi. Tí xíu nữa tầm 2 giờ chiều thì mới bắt đầu có nhiều khách địa phương hơn. Ôi, cảm thấy đó háo hức và mình có kêu một cái phần heo sữa nướng đút lò trong cái lò truyền thống lúc nãy các bạn thấy đó. Anh phục vụ, anh đang mang phần heo sữa quay của mình ra ăn với một ít khoai tây, món rất là đơn giản. Wow. Yeah. Thank you. Wow, nguyên một cái đùi lớn luôn. Bạn nào mà đi một mình thì kêu một phần này là đã đủ no rồi. Rất là thơm. To quá. Nè các bạn so bàn tay của mình nè với cái đùi nè, nó to ngang bàn tay của mình luôn. Ý là mình là một người tay rất là to rồi đó. Phần da rất là giòn nè. Các bạn nghe thấy không? Rất là giòn. Và đây là khoai tây họ đã đút lò cùng với lại cái đùi heo sữa này. Ôi, nó giòn và nó xốp này. Ở chính giữa thì cái phần thịt nó vẫn còn giữ được cái kết cấu từng lớp và lớp mỡ rất là mỏng. Và lớp phần thịt non của heo sữa nó rất là mọng nước. Mình sẽ cắt thử một miếng và ăn thử xem sao. Ôi, nó tự bể ra luôn nè. Ôi. Ở đây nó có một phần xương nên mình đang cắt qua một phần xương. Đây, các bạn có thấy không? Đây là phần xương sụn và lớp thịt, một lớp mỡ mỏng chính giữa và một lớp da giòn xốp ở bên ngoài cùng. Cái mùi là mình liên tưởng cái món heo quay ở Việt Nam mình vậy đó, nhưng mà cái mùi nó ít gia vị hơn. Vì là heo sữa cho nên phần thịt rất là mềm. Bên ngoài cái vỏ vẫn còn giòn xốp nè, nhưng mà bên trong thì để rất là mọng nước. Nó không có bị mềm lắm đâu. Nó kiểu giống như là cái kết cấu thịt nó gần giống như là cái thịt mà cái gà ta ở dưới quê mình hay ăn, mà cái phần thịt đùi thịt gà ta nhưng mà thịt gà non ấy thì nó không quá dai mà nó vẫn còn những cái xốp thịt rất là rõ ràng. Khi mà ăn thì cái phần xương nó sẽ tiết một ít tủy ra vào trong thịt, nó sẽ làm cái hương vị thịt nó đậm hơn. Càng ăn vào cái phần dưới của cái đùi á thì mỡ sẽ càng ít và thịt nó sẽ càng chắc hơn. Ui ngon quá. Bạn nào mà có đến Madrid á thì nhớ đi qua cái khu phố Dao Kéo, gọi là phố hàng kéo hả? Để mà ghé tham quan cũng như là ăn vào đây ăn thử những cái đặc sản của nhà hàng này. Nổi tiếng nhất là những cái món heo quay sữa, nhưng mà còn có nhà hàng cũng có phục vụ thêm rất là nhiều món. Hôm nay mình bối rối quá, mình nói chuyện hơi lập cập một xíu, mọi người cũng thông cảm nha. Giờ chắc là mình sẽ ăn tiếp cái bữa ăn của mình đây, rồi mình sẽ tiếp tục đi qua cung điện nhà vua để mà tham quan. Vậy là mình vừa ăn xong một cái đùi heo sữa thiệt là bự ở trong cái nhà hàng cổ nhất thế giới. Thì ôi cha lạnh quá, gió từ trong nhà hàng thì rất là ấm. Mình có một cái lời khuyên thật lòng là những miếng đầu tiên sẽ rất là ngon, nhưng mà càng ăn nó sẽ càng ngán. Tại vì cái khẩu phần ăn một phần như vậy rất là nhiều thịt và không có rau củ nhiều. So với người Việt mình thì rất là ngán, cho nên bạn nào mà đi 2 người thì có thể kêu thêm một cái dĩa salad ăn cùng thì nó sẽ đỡ ngán hơn, chứ mà ăn một mình ngán lắm. Giống như là bạn tưởng tượng mà đang ăn một cái miếng heo quay bự chảng từ đầu đến cuối vậy đó. Ôi ôi là đấy thì mình nói tới đâu rồi ta? Mình nghĩ là từ giờ tới khi về Việt Nam cả tuần cả tháng nữa mình mới có thể ăn lại món heo quay được. Ôi vậy nha, nếu mà bạn nào có ăn ở cái nhà hàng này thì nhớ kêu thêm salad, hoặc là có thể kêu thêm nhiều món khác, chứ không nhất thiết là phải ăn cái mỗi heo sữa quay không. Giờ thì đi bộ lên đằng trước. Phía trước này có một cái chợ rất là nổi tiếng, bữa mình có vào rồi, mình sẽ chỉ đi một vòng quanh đó qua cho mọi người xem thôi. Ôi lạnh quá. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.